mà chị Kiki Lê, chị post trên Facebook của chị là chị được nhận vào cái show Asia Next Top Model. Giám đốc sản xuất có gọi cho mình. Nếu như mà mình vô sau thì không nói đi, nếu mà mình vô hóng sau thì cũng sẽ bị những khán giả hoặc là những người mà người ta không, một số thành phần nào đó mà người ta không thích mình, người ta sẽ dùng những cái lời nó không hay ho, cuối cùng là trễ chuyến bay, không có bay. Wow, đây là cái một trong những look trong cái bộ shoot gần đây nhất của Minh Tú để kỷ niệm 10 năm làm nghề. Theo như Minh Tú nhớ không lầm thì cái hình ảnh này là cái giai đoạn mình tham gia, sau khi tham gia Asia Next Top Model, The Face là giai đoạn từ 2016, 17, 18 và 19. Cái giai đoạn này là giai đoạn mình 26, 27 tuổi, là cái lúc mà mình rất là tự tin về cái vẻ đẹp sexy của mình. Một cái vai nó rất là kiểu, người ta hay nói là Thí Liễu Bali, Việt Kiều Bali rồi đó, hay kiểu tóc móc lai, rồi rất là thích ăn bận, kiểu quần áo nó rất là nóng bỏng để chứng tỏ được cái tôi của mình, cái hình ảnh mà mình muốn chứng minh là mình kiểu là hey I'm a bitch. Xong rồi kiểu lúc nào cũng muốn thể hiện một cái hình ảnh một người phụ nữ cực kỳ là kiểu mean, bitchy, có cá tính. Lúc đó thì Minh Tú nhớ là Minh Tú rất là thích nhuộm tóc móc lai nè, rồi bận đồ thì kiểu sẽ hơi hip hop nhưng mà nó cũng sẽ có những cái gì đó nó rất là sexy. Lúc nào cũng thích phô cơ thể của mình bằng những bộ bikini nè, rồi thích nhuộm da nè, rồi thích trang điểm đậm, lúc nào mắt cũng phải đậm, môi cũng phải dày, để có một cái định hướng hình ảnh phong cách riêng của mình. Chapter 3 là một cái tấm ảnh mà gọi là một tấm ảnh huyền thoại, tấm ảnh rất là đặc biệt. Khi mà Minh Tú đưa tấm ảnh này lên thì chắc chắn là những bạn mà đã theo dõi Minh Tú một cái quãng thời gian lâu á, thì chắc chắn sẽ biết nó xuất hiện ở show nào, tập thứ mấy. Cái bức ảnh mà quyết định cái tập cuối cùng của chương trình Asia Next Top Model mà Minh Tú tham gia vào cuối 2016 và đầu 2017. Mình được bận một trang phục là áo dài, trang phục truyền thống áo dài cách tân. Bức ảnh do nhiếp ảnh gia Yu Sai thực hiện tại Asia Next Top Model Season 5. Cuối 2016, mình nhớ chính xác là khoảng tháng 12 thì mình nhận được một email của một chị tên là Dom. Thì cái chị đó là chị giống như là chỉ là người mà đi xem trên mạng xã hội để research kiếm người mẫu để tham gia casting cho chương trình Asia Next Top Model. Những mùa trước là đã gửi rồi, nhưng mà Minh Tú thứ nhất là mình không tự tin về tiếng Anh của mình, thứ hai là mình cũng bận những cái lịch làm việc khác, mình không có tham gia. Thì cái năm đó thì tự nhiên mình lại lúc đó mình đang học tiếng Anh cùng với một người bạn thân của mình, thì cái người bạn đó mới kêu là hay mày cứ gửi profile thử đi, mình casting thử thôi mà, được thì tham gia, không được thì thôi. Mà xung quanh đó mình hỏi một vài người thì ai cũng kêu là thôi cứ gửi profile đi. Thì lúc đó Minh Tú mới gửi profile đi. Thì sau khi gửi profile đi là mình được chọn vào vòng casting 1-1. Lúc đó mình đang đi tham gia sự kiện ở Malaysia, xong mình ăn nóng quá, cái miệng mình bị lỡ có một cái cục rất là bự. Và mình cũng không có thật sự là đam mê và cũng không có thật sự là quá hứng thú để mà tham gia casting. Thì cái buổi chiều tối ngày hôm đó là khoảng 7 giờ tối thì mình casting qua Zoom với giám đốc sản xuất của cái show này tên là Karen. Mình không có make up, mình bận một cái áo phông màu trắng, mình đeo cái mắt kính cận, xong lúc đó mình còn cố tình là xức cái kem sẹo, cái kem nghệ cho nó vàng thì là vàng trên cái môi như nè, một cục luôn. Để tại vì mình sẽ muốn nghĩ là thôi để ta cho mình rớt đi á, để mình khỏi tham gia. Ấn tượng đầu tiên á, chị hỏi mình là chị hỏi là mình có bị gì không, có biết ngày hôm nay là ngày casting không. Tại vì tất cả model mà người ta casting á là người ta phải chuẩn bị gọn gàng sạch sẽ, ngồi trên một cái bàn. Minh Tú nhớ lúc đó Minh Tú thuê một cái căn nhà giống như phòng trọ, và mình ngồi dưới đất để mình cast luôn. Người ta coi profile xong, người ta hỏi một cái loạt những cái câu hỏi nó rất là đặc biệt, mà cái lúc đó con nít mà mình rất là kiểu trẻ trâu, những cái câu hỏi của mình nó mang tính rất là cà khịa. Ví dụ nha, tại sao, lý do gì mà bạn tham gia cái vòng casting này, thì đối với mọi người Minh Tú sẽ trả lời gì? Minh Tú nói là ủa, bên công ty sản xuất là người tìm tôi, mời tôi casting mà, chứ tôi đâu có nộp hồ sơ đâu. Xong rồi chị ấy hỏi là
giống như là tham gia vào một cái show truyền hình thực tế về model á, mà tiếng Anh của em của bạn không có tốt thì bạn nghĩ là bạn có đi sâu được không? Thì Minh Tú trả lời là cái này là cuộc thi người mẫu mà đâu phải cuộc thi về tiếng Anh đâu, lo phần tiếng Anh. Quan trọng là mình giao tiếp, mình hiểu được là deliver được cái mà người ta mong muốn thôi. Hoặc là chỉ hỏi là bạn hãy nói lý do vì sao tôi phải chọn bạn vào cái show truyền hình thực tế này. Thì Minh Tú trả lời bởi vì tôi biết chắc đây là một cuộc thi về người mẫu nhưng mang tính chất truyền hình thực tế, và tôi sẽ cho được bạn cái bạn cần. Hết. Thật ra những cái câu hỏi đó là những cái câu hỏi mà người ta có thể khai thác được cái cá tính của mình á. Khi tham gia vào một show truyền hình thực tế, người ta rất cần một cái cá tính. Chứ mà tất cả ví dụ mười mấy người mà tham gia mà ai cũng hiền hoặc ai cũng đều thì nó sẽ không tạo nên một cái sự kịch tính cho show truyền hình thực tế. 2 tuần sau Minh Tú vẫn không có nhận được cái email gì hết. Mà thật sự thì thề luôn là lúc đó Minh Tú cũng không quan tâm nữa, cũng kiểu như là cái lúc đó như mình kiểu là mình cũng đã đoạt giải siêu mẫu Việt Nam rồi, giải nhì siêu mẫu Việt Nam rồi, mà tham gia cái show này đối với mình nó cũng là một cái bước ngoặt. Nếu như mà mình vô sâu thì không nói đi, nếu mà mình vô hóng sâu thì cũng sẽ bị những khán giả hoặc là những người mà người ta không, một số thành phần nào đó mà người ta không thích mình, người ta sẽ dùng những cái lời nó không hay ho. Thì lúc đó mình còn nhỏ mà mình sẽ cảm thấy cái tôi của mình cũng sẽ hay bị tự ái, hay bị mắc cỡ. Lên một cái tin là chị Kiki Lê, chị post trên Facebook của chị là chị được nhận vào cái show Asia Next Top Model. Thì lúc đó mình tin nên ok là chắc là chị này được chọn, còn mình không được chọn mình cũng vu vơ bình thường. Chị đó vừa post lên khoảng 1-2 ngày gì đó thì Minh Tú cũng nhận được email là bạn được chọn vào show Asia Next Top Model mùa thứ 5. Thì lúc đó thì chị giám đốc sản xuất có gọi cho mình. Mỗi một nước sẽ có nhiều đại diện chứ không chắc chắn là một. Mình hỏi rất là nhiều người, từ bạn thân của mình, từ những người anh em mà đi cùng mình những ngày đầu tiên như anh Ti Lê hoặc anh Trung Thanh Phong, hoặc là những anh chị mà trong ngành nghề công việc của mình á, những người mà họ không làm chung ngành nghề với mình á thì họ sẽ kiểu là bạn làm đi, tham gia đi, rớt thì thôi, cơ hội mà mình cứ nắm bắt. Nhưng những người mà họ làm trong ngành nghề thì họ sẽ phân tích kỹ hơn là nếu bạn tham gia bạn được gì, và nếu như bạn không đi sâu thì bạn sẽ mất những cái gì. Mình đứng ở giữa mà hai bên nào nói cũng có lý hết. Người bạn dạy Anh văn đó cho mình nó tên là Thiên, thì bạn nó cứ nói là tất nhiên gia đình, ba mẹ mình, anh chị em mình thì sẽ muốn mình đi, nhưng cái bạn đó lúc đó thì bạn sẽ kêu là đi, không được thì thôi, không được thì coi như là mình được đi du lịch ở Singapore 1 tháng. Ngày hôm đó là Minh Tú thức tới 4 giờ sáng và mình chưa soạn bất kỳ một cái gì, trong khi chuyến bay của mình ngày hôm sau là 7 giờ sáng. Và sáng ngày hôm đó mình vẫn ngồi ở nhà thì cái chị đó hỏi, tại vì trước ngày hôm đó là cái chị đó chỉ luôn gọi điện thoại để make sure cho mình là mình có đến sân bay để mình đi hay không. Tại vì lúc đó mình chưa ký bất kỳ một cái hợp đồng nào hết, tại vì chỉ gửi hợp đồng cho mình là những cái điều khoản khi mình tham gia show thì mình phải sao, người ta có quyền sử dụng hình ảnh của mình không được sử dụng điện thoại ABCD gì đó. Thì Minh Tú không có ký, mình không ký và mình cũng không confirm là mình sẽ bay ngày mai. 6 giờ sáng thì mọi người cứ gọi á, những cái người mà kêu thôi đi thì cái mình cầm vali lên mình bỏ đại. Chứ lúc đó là phải chuẩn bị rất là nhiều, ví dụ như áo ngực da, quần áo mà người ta nói cho mình phải chuẩn bị, mình không có chuẩn bị hết. Cuối cùng là trễ chuyến bay, không có bay. Thì mình mới nhắn tin cho bên giám đốc sản xuất, mình kêu là thôi chắc là tao không tham gia đâu, tao trễ chuyến bay rồi, tao không đi được. Và chị đó tự bỏ tiền túi, chị book cái vé bay khác cho Minh Tú. Giờ Minh Tú yêu cầu là phải có 2 cái vali, phải có 40 mấy ký thì Minh Tú mới đi, chứ còn không đủ quần áo thì Minh Tú không đi. Và cuối cùng thì Minh Tú đáp cái chuyến bay trễ nhất kỷ niệm đó. Và đặc biệt nha, chị đó nói cho Minh Tú biết một thứ rất là quan trọng. Tại vì trong một cái show truyền hình thực tế, giám đốc sản xuất có quyền quyết định nhưng không có nghĩa là quyết định 100%. Tại vì nó sẽ có là cái người mà cầm cái bản quyền đó nè, rồi có các nhà tài trợ nè, và có những bên khác nữa để quyết định xem là chọn thí sinh này không. Người ta không có thấy được là mình khao khát muốn tham gia. Nhưng mà cái chị đó là cái chị mà chị nói một câu là mày có thể bỏ hết bất kỳ thí sinh nào, đại diện các nước nào của tao ra khỏi cái show này cũng được, nhưng nhất định phải giữ lại cái cô này. Tại vì cô này sẽ là một cái nhân tố nó rất là ấn tượng và rất là hay ho đối với tao, và tao tin chắc rằng là tao sẽ làm được điều đó. Cái ngày Minh Tú nhớ cái ngày cuối cùng là cái ngày after party á,
thì tất cả những bên khác, những bên như là nhà tài trợ hay là người cầm bản quyền hay là tất cả các đối tác thì lại cảm ơn chị đó và cảm ơn Minh Tú, bởi vì Minh Tú đã đồng hành trong cái show này. Bởi vì Minh Tú nghĩ rằng là Minh Tú cũng là một nhân tố đặc biệt trong một cái show truyền hình thực tế. Tại vì người mẫu là một chuyện, nhưng mà show truyền hình thực tế về người mẫu thì nó đòi hỏi hơn là một người mẫu. Cái hình ảnh này là một cái hình ảnh mà nó đi theo Minh Tú đến tận bây giờ, hoặc là nó cũng trở thành một cái meme cho tất cả mọi người. Lúc này đúng là kiểu trẻ trâu luôn á, khi when I look around all of the girl đó, cái người mà có the best body is me, nó rất là bích chì. Mà ví dụ Minh Tú nghĩ lại bây giờ mà kêu Minh Tú nói, Minh Tú sẽ không có nói đâu. Tại vì khi mình lớn lên thì mình sẽ nhận thức ra được nhiều thứ. Cãi lộn với Clara, mà cãi lộn thật nha, không phải xạo đâu. Lúc mà ớt máy còn cãi lộn dữ nữa, chấn động luôn á, tưởng hai bên đánh nhau không đó. Cái con đó nó miệng nó cũng hỗn lắm, nó không vừa đâu, nó nhỏ chứ nó rất là hỗn. Có rất là nhiều những tình huống drama mà đối với Minh Tú, cái show, 2 show trong cái sự nghiệp làm hoạt động giải trí của Minh Tú là Asian Next Top Model và Sao Nhập Ngũ là 2 show mà Minh Tú cảm thấy là nó rất là reality luôn á. Có nghĩa rất là thật. Cái lúc này nào là mình là một người chưa bao giờ tham gia, cho nên những cái bộc lộ của mình, những cái cá tính của mình, những cái lời mà mình ghét một người, mình cãi lộn với một người, mình xả vô, cãi nhau chấn động luôn. Còn ví dụ như bây giờ đi, mình tham gia nhiều rồi mình sẽ biết là người ta đang muốn khai thác mình cái gì. Nhưng lúc đó Minh Tú thì bỡ ngỡ lắm, kiểu như cũng nghĩ gì thì nói đó. Nhưng mà tới tập thứ 5 thì Minh Tú là một người Minh Tú cảm thấy Minh Tú rất là may mắn, bởi vì mình có được một cái sự nhanh trí. Có nghĩa là mình chỉ cần tham gia qua 2-3 ngày mình sẽ biết được là tại sao người ta làm như vậy. Ví dụ đơn giản, người ta có thể bỏ đói bạn, không phải là người ta không cho bạn ăn, tại vì nó đang muốn đẩy cái mood lên. Khi bạn đói và bạn mệt, nó sẽ làm bạn cọc. Và khi bạn cọc, chắc chắn là chỉ cần khều bạn một cái thôi bạn sẽ cãi nhau. Thì khi bạn cãi nhau hoặc bạn có những cái lời nào nó nặng nề là nó sẽ tạo thành một cái tình huống drama. Hoặc là người ta sẽ thấy là, người ta sẽ quan sát là cái bạn A này bên cạnh người mẫu này nọ nha, bên cạnh những cái gọi là phần thi thử thách thì về gọi là cuộc sống hàng ngày trong model house, người ta sẽ cảm thấy được là bạn A này và bạn B này không thích nhau, thì người ta sẽ tìm cách như thế nào để bạn A này và bạn B này gặp nhau nhiều hơn. Thì khi hai người gặp nhau nhiều hơn thì tự nhiên hai người sẽ bùng nổ. Đó là một cái yếu tố của truyền hình thực tế đó các bạn. Thật ra thì khi mà Minh Tú kể này ra thì sẽ có một số người cảm thấy là ủa tại sao mà nó bị sắp đặt. Không phải là sắp đặt, cái đó là một cái cách mà khi mà bạn tham gia truyền hình thực tế, những người bên sản xuất họ sẽ có một người học về tâm lý học, psychology, là người họ sẽ biết được mình nghĩ gì. Họ sẽ biết được là nếu để cái này vô, bên này để cái này vô, nó sẽ tạo nên điểm nhấn gì. Hoặc người ta sẽ biết là khi mà người ta casting bạn nha, đơn giản người ta biết bạn có cảm xúc về mẹ của bạn nhiều, thì chắc chắn là khi mà trả lời phỏng vấn người ta sẽ luôn nhắc về mẹ. Tại vì họ biết là khi họ nhắc về mẹ bạn sẽ xúc động và bạn sẽ khóc. Đó là những lúc mà họ có thể khai thác thêm về những cái cá tính, những cái moment trong truyền hình thực tế để họ đưa ra được những cái thông điệp khác nhau về khía cạnh người mẫu. Trời ơi, đây là cái tấm ảnh mà chỉ cần đưa tấm ảnh ra thì tất cả mọi người sẽ rất là thuộc những cái câu thoại của Minh Tú và nhân vật trong ảnh đã từng nói với nhau. Minh Tú rút ra được rất là nhiều bài học khi tham gia The Face Việt Nam 2017. Minh Tú cũng rất là áy náy và cũng rất cảm thấy có lỗi và cũng muốn gửi lời xin lỗi đến những người mà Minh Tú đã từng tổn thương bằng lời nói của mình trong khi mình tham gia The Face 2017. Nhiều người lắm, không phải một người đâu. Cá tính mà nó nóng tính của mình, đôi khi những cái lời nói của mình lại biến thành con dao làm tổn thương người khác. Nhưng mà tận sau này thì Minh Tú mới nhận ra, nhưng mà ở thời điểm đó thì hoàn toàn không nhận ra. Mình chỉ bị máu chiến quá, thì khi người ta làm cái gì đó không đúng đối với mình thì mình sẽ sùng sổ để mình bảo vệ thí sinh của mình, mà mình quên mất rằng là mình sẽ phải có những cái cư xử nào đó nó bình tĩnh hơn. So cái tập 2 của chương trình The Face Air, tại vì lúc đó là 2 show song song với nhau. Thứ tư là chiếu Next Top Model, thứ tư hay thứ năm gì đó, thứ bảy thì chiếu The Face.
chuỗi sùm hết. Bên đây thì fan của Philippines với Indonesia thì chuỗi fan Việt Nam. Bên đây thì fan của hai huấn luyện viên kia chuỗi vô mạng xã hội của Minh Tú chuỗi sùm. Mà lúc đó thì Minh Tú còn quá trẻ để biết được là ok mình sẽ lướt nó và mình đừng quan tâm đó. Nhưng mà lúc đó thì Minh Tú lại đọc rất là nhiều, đọc tất cả những comment luôn. Có những cái comment mà nó làm cho mình cảm thấy rất là tổn thương. Có nghĩa là họ không phải nói về mình mà họ nói những cái lời nó rất là nặng nề, nói về cha mẹ mình, nói về gia đình mình, nói về xuất thân của mình. Kiểu đại khái một câu là nhìn cái xuất thân của nhìn cái cách thể hiện của một người thì biết cách xuất thân của người đó như thế nào. Có những câu nó còn nặng hơn là kiểu như là mình không có ai dạy, cho nên là cái cách thể hiện mình rất là chợ búa. Có nghĩa là tự nhiên lúc đó mình sẽ cảm thấy rất là stress, bởi vì những cái việc mình làm á, ví dụ mà họ tổn thương mình thì thôi đi, nhưng mà họ tổn thương đến những người nó không liên quan, như là ba mẹ của Minh Tú. Thì lúc đó Minh Tú cảm thấy là mình rất là có lỗi, bởi vì 20 mấy tuổi mà mình không có làm được gì cho gia đình mình hết, mà đằng này mình còn khiến cho ba mẹ mình bị nói, bị chửi, rồi nói những cái lời nó rất là nặng. Lúc đó Minh Tú stress đến nỗi mà mình đằng sau mình đụng một lũng tóc luôn, lũng một lỗ tròn như nè. Thì anh Phấy là người phải đưa Minh Tú đi Pháp Việt để mà tiêm một cái liều cho mọc tóc lại. Người ta nói lúc đó Minh Tú bị trầm cảm, mà lúc đó Minh Tú cũng có biết trầm cảm là cái gì đâu. Dù trong quá khứ của Minh Tú có những lỗi lầm, những cái thất bại, nhưng mà những cái đó nó sẽ giúp cho Minh Tú nhận thức ra mình sai ở đâu, mình nên rút kinh nghiệm thế nào để trở thành một cái phiên bản tốt hơn của mình sau này. Dài quá ha. Giờ chúng ta tiếp theo. Đây, hình ảnh này là hình ảnh mà Minh Tú comeback ở cái mùa 6 để làm gọi là mentor hả, chị cả của một đội, là năm 2017-2018. Minh Tú nhớ chính xác luôn, lúc đó là Minh Tú rất là phân vân sẽ tham gia Hoa hậu Hoàn Vũ. Thực sự thì Minh Tú có một người em tên là Hảo, Tính, thì hai em đó là hai người mà rất là mong muốn Minh Tú tham gia Hoa hậu Hoàn Vũ. Và bản thân của Minh Tú thì rất là đam mê tham gia một cuộc thi Hoa hậu, bởi vì Minh Tú rất là muốn đại diện Việt Nam. Sau khi mà season 5 xong á, mình cảm thấy là trong cái Asia Next Top Model, mình cảm thấy là cái sự yêu nước của mình nó rất là nhiều hơn là bản thân của mình. Khi mà mình mang trong cái trọng trách là mình đại diện cho một cộng đồng hoặc mình đại diện cho một đất nước của mình á, mình dữ dội lắm. Mình có thể bất chấp hết tất cả mọi thứ về không ăn không ngủ, hoặc là có khi quạo người khác để mà bảo vệ cái sự đi sâu hay đi xa của mình. Thì cái năm này là cái năm mà Minh Tú đang suy nghĩ rất là nhiều về việc tham gia Hoa hậu Hoàn Vũ. Hai cái bạn đó là mang cái tệp hồ sơ qua tới nhà của Minh Tú, điền sẵn cho Minh Tú hết rồi, chỉ có việc là Minh Tú chỉ ký tên và đi đến công ty Hoàn Vũ để nộp hồ sơ thôi. Buổi tối đó Minh Tú lấy một tờ giấy ra, Minh Tú kẻ cái tờ giấy đó ra làm đôi, một bên là Next Top Model, một bên là Hoàn Vũ. Minh Tú thừa nhận với các bạn, Minh Tú là một người sống có cảm xúc, nhưng mà mình sống cũng khá là lý trí, cho nên là có những cái bước ngoặt á, mình không thể nào mà quyết định dựa trên cảm xúc được, mà Minh Tú sẽ phân tích rất là rõ là nếu như Minh Tú đi con đường này thì Minh Tú sẽ được gì, và nếu như Minh Tú đi con đường Hoàn Vũ thì Minh Tú sẽ được gì. Minh Tú nghĩ cái năm mùa đó là một cái năm mà rất là nhiều đối thủ cũng đặc biệt là drama và mạnh. Có những thí sinh mà có những cái yếu tố mạnh mà cái cách tính họ cũng gọi là drama. Nếu như mình cố gắng hết sức thì đâu đó cũng sẽ được vô top 5. Tại vì nói thật nhá, để lựa chọn vô top 3 hoặc lựa chọn vô Hoa hậu, Minh Tú là một người rất là thẳng thắn. Không phải bạn đẹp là được, cũng không phải bạn đi catwalk giỏi là được, mà để chọn một người Hoa hậu nó còn dựa trên rất là nhiều yếu tố xung quanh. Minh Tú nghĩ là nếu như sự cố gắng của Minh Tú mà Minh Tú tham gia năm đó thì có thể là vô top 5. Còn cái việc có vô sâu hay không nữa mình khó nói lắm. Mình phải biết được cái performance của mình năm đó, giám khảo, nhà tài trợ của năm đó như thế nào nữa, cái yếu tố, cái tiêu chí mà họ chọn một người Hoa hậu như thế nào nữa thì mình mới quyết định được. Nếu mà quay trở lại thì Minh Tú rất là tự tin Minh Tú sẽ vẫn quyết định chọn Asia Next Top Model mùa thứ 6. Bởi vì Asia Next Top Model là một cái bước đệm mà giúp cho Minh Tú được mọi người biết đến. Một cái bước đệm mà nó là một cái bước ngoặt trong cái sự nghiệp người mẫu của Minh Tú. Và Minh Tú xuất thân từ cái cuộc thi đó, cho nên là Minh Tú rất là muốn cống hiến những cái gì mà Minh Tú có được cho cái show
cho cuộc thi Asian Next Top Model. Úi là la 2018. Đây là một cái bước ngoặt mà cũng gọi là một bước ngoặt để đời á, là Minh Tú được đại diện Việt Nam tham dự cuộc thi Miss Supranational tại Ba Lan. Xin công bố đại diện cho Việt Nam siêu mẫu Minh Tú. Minh Tú Nguyễn, everyone call me Tú. Chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay cho đại diện của Việt Nam. Minh Tú cảm thấy cả chặng đường mà Minh Tú tham gia về nghề người mẫu á, bất kỳ một cái bước ngoặt nào của Minh Tú á, nó luôn có hai trường phái, đồng tình và không đồng tình. Cái lúc mà Minh Tú được cử đại diện đi thi á, thì những fan của Minh Tú hoặc là những người yêu mến Minh Tú thì rất là vui mừng cho Minh Tú, nhưng bên cạnh đó thì cũng có rất là nhiều người kiểu là Minh Tú đâu có thi ở Việt Nam đâu mà Minh Tú được đi thi nước ngoài, Minh Tú đâu có đẹp đâu, Minh Tú ốm nhôm xấu quắc, Minh Tú tiếng Anh dở, Minh Tú không có học vấn, Minh Tú ABCD, nói chung lum la á. Thì họ luôn tìm kiếm những cái khuyết điểm của mình để cản trở cái con đường sự nghiệp của mình. 27 tuổi thì đọc cũng rất là nhiều những cái lời bình luận, nhưng mà lúc đó thì Minh Tú không còn buồn nữa, mà nó sẽ chuyển hóa thành những cái động lực mà để Minh Tú quyết tâm phải làm bằng được. Khi mà được nhận cái bước chuyển này là Minh Tú tập rất là nhiều, ngoài tập thể dục nha, bỏ qua một bên nha, ăn uống nè, tập đi nè, tập đứng nè, tập nói chuyện nè, phong thái nói chuyện người mẫu như thế, hoa hậu như thế nào, ngồi như thế nào, cười như thế nào, tất cả những cái đó 70% là Minh Tú tự học trên YouTube. Minh Tú coi lại hết tất cả những cái cuộc thi của những bạn đã từng đi thi những cuộc thi quốc tế, những thí sinh của quốc tế, để mình xem được là cách trả lời ứng xử của họ như thế nào, phong thái của họ như thế nào, khi họ gặp phóng viên họ sẽ như thế nào. Tại vì lúc đó đâu có hot như bây giờ đâu có ai dạy cho mình. Những người xung quanh Minh Tú đâu có ai từng tham gia hoa hậu đâu, nên là đâu có ai có thể chỉ cho Minh Tú là Minh Tú sẽ phải làm gì đâu. Rồi sau đó Minh Tú còn học Anh văn mà chuyên, tại vì lúc đó thời gian rất là ngắn cho nên mà không thể học lum la á. Cho nên Minh Tú và người bạn đó lại là người bạn tên là Thiên, người bạn mà từ Next Top Model thì không, lúc đó là crush của Thiên dạy cho Minh Tú, không phải Thiên dạy crush của Thiên. Thì hai người học với nhau là hoạch định rất là rõ về những cái từ, những cái câu mà Minh Tú trong cái lĩnh vực hoa hậu thôi, là hai chị em là cùng nhau soạn những cái câu về những câu phỏng vấn của hoa hậu nè. Khi tham gia cuộc thi hoa hậu mình sẽ phải nói những gì, khi ứng xử mình nói cái gì, rồi để giao tiếp với những các bạn hoa hậu như thế nào. Làm Minh Tú soạn có một cái cuốn sổ để mà mỗi ngày trò chuyện và nói chuyện với bạn đó chỉ liên quan về vấn đề nằm trong cái khuôn khổ cuộc thi hoa hậu thôi. Và ở hoa hậu á, người ta đòi hỏi một cái sự nhận thức và một cái trí tuệ, một cái sự nhận thức và một cái có chiều sâu nhiều hơn một người mẫu. Tại vì lúc đó mình sẽ giao tiếp rất là nhiều, và khi mình giao tiếp thì người ta sẽ biết mình cá tính như thế nào, trình độ của mình tới đâu, cái tấm lòng hướng thiện của mình, cái sự mà thật hay giả của mình nó bao nhiêu %. Bằng cách này hay cách khác, tất cả những quý nhân hoặc là vũ trụ hoặc ông trời đó luôn mang đến cho Minh Tú những cái cơ hội mà không phải ai cũng có. Và cả khi mình mang cái shot Việt Nam đi nước ngoài, mình đang gánh trên người mình cái tấm lòng của tất cả cộng đồng fan yêu sắc đẹp của Việt Nam. Cho nên mình thể hiện, dù là mình rất là mệt, đi tham gia cuộc thi quốc tế, tham gia ở Đông Nam Á rất là dễ, về mảng social cũng tốt hơn, khí hậu cũng tốt hơn, giờ giấc cũng tốt hơn, ăn uống cũng tốt hơn. Khi tham gia ở những nước xa như là Mỹ hay Ba Lan rồi đó, châu Âu, thứ nhất nha, khí hậu nó khác nè, thời tiết nó khác nè, ăn uống nó cũng khác nữa. Những người mà không ăn được đồ Tây sẽ rất là khó ăn. Tại mình là người châu Á, mình sẽ thích ăn đồ châu Á. Rồi mình ngủ ít nè, rồi cái cách làm social của bên đó họ không có, nó hoàn toàn khác với cái cách làm social của thị trường Đông Nam Á hoặc là châu Á. Nếu bạn để ý những cuộc thi nào mà tổ chức những cuộc thi hoa hậu nào tổ chức ở Đông Nam Á, cái hiệu ứng nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với những cuộc thi mà tổ chức ở những nước mà thiên về Mỹ hay là châu Âu.
Mình không so sánh, nhưng mà lúc đó mình rất là được mọi người thương yêu mình. Ví dụ về quần áo của mình thì được anh Trung Thanh Phong tài trợ hết, không có phải bỏ một chi phí nào. Hoặc là anh Ti cũng tài trợ cho mình những cái bộ ảnh để mà trước khi mình đi thi mình sẽ làm truyền thông, mình nộp profile qua cho bên kia. Hoặc là anh Ti cũng dạy mình cách make up như thế nào để mình tự thân vận động. Những cái bạn trợ lý hay là bạn bè xung quanh mình á thì luôn kiểu như là chuẩn bị hết tất cả mọi thứ cho mình. Các anh chị truyền thông á thì luôn luôn hỗ trợ mình hết mình, dù là mình cũng không có nhờ. Cộng đồng fan yêu sắc đẹp Việt Nam á dành cho mình một cái tình cảm rất là lớn. Tại vì mình nhớ chính xác cái cuộc thi của mình á tổ chức vào 2-3 giờ sáng. 2 giờ 3 giờ sáng ai đâu mà coi. Mình không nghĩ là sẽ có nhiều đại diện Việt Nam thi 2-3 giờ sáng mà có nhiều người coi. Đó là cái minh chứng mà người ta phải rất là ủng hộ bạn, yêu thương bạn thì người ta mới dành một cái tình cảm đặc biệt đó cho bạn. Ủng hộ nhiều hơn là chê bai. Mình nhìn xung quanh toàn là màu hồng, nhìn xung quanh đều là sự yêu thương và cái sự kiểu như là họ đặt hết những cái niềm hy vọng của họ vào mình, bởi vì họ nghĩ rằng là mình sẽ làm được điều đó. Họ luôn theo dõi Minh Tú từng bước đi một, từng cái bức ảnh, mỗi cái sự kiện mà Minh Tú xuất hiện trong cuộc thi đó là 5 phút sau thôi là họ đã có clip, họ đã có hình. Có nghĩa là họ dành cho mình một cái tình cảm cực kỳ đặc biệt. Cho nên lúc khi mà mình không làm được thì mình cũng buồn, rất là buồn. Ví dụ mà mình làm một cái việc gì đó cho mình á mà mình không làm tốt mình buồn một. Còn đằng này mình mang rất là nhiều hy vọng của nhiều người mà mình không làm được á. Kiểu như ai cũng hết lòng vì mình hết mà mình không đi sâu được, vô sâu á, mình sẽ cảm thấy mình cảm thấy mình như tội đồ vậy á. Dù là không có ai nói về điều đó nhưng mà trong cái cảm xúc của mình cảm thấy là mình làm mọi người thất vọng. Chào tất cả khán giả của Việt Nam. Thì ngày hôm nay là mình biết là cái thành quả của mình đạt được có thể sẽ không được như mình mong đợi, nhưng mà những gì mình đã cố gắng, thực sự mình rất cố gắng rất là nhiều. Và xin lỗi Việt Nam bởi vì mình đã cố gắng hết rồi, và mình hy vọng rằng những gì mình thể hiện ngày hôm nay sẽ không khiến mọi người thất vọng. Và cái này